mọi người. Như trong video trước khi mình nói là mình sẽ đi hitchhiking và làm một cái video tổng kết cho các bạn sau chuyến đi, thì đó là nội dung của video ngày hôm nay. Như bạn thấy là mình đã đi Tây Ban Nha về, mình đã mua một số thứ linh tinh như là cái kẹp tóc này nè, hoặc là cái mình đang mặc đây thực ra nó là một cái khăn tròn, người ta hay tròn sau vai của những vũ công nhảy flamenco ấy. Tuy nhiên mình thích mặc như thế này, và như thế này các bạn sẽ thấy rõ hơn cái hoa văn ở phía trước. Có thể là mình đi Tây Ban Nha một lần trong đời thôi, cho nên mình đã mua mấy cái linh tinh như thế này á. Tại vì nếu các bạn về tới Pháp rồi thì các bạn đâu có mua được nữa đâu, và những cái này mình có thể mặc được nhiều lần. Thôi bây giờ mình sẽ đi vào chủ đề chính ha. Thứ nhất là những cái kinh nghiệm rút ra. Thì trong quá trình chuẩn bị đồ mình đã nói với các bạn là mình đem theo 3 bộ đồ để đi hitchhiking đúng không? Tóm tắt một chút là mình đã đi hitchhiking trong vòng 3 tuần ha. Thì mình đã rút ra là mình có đem một cái quần jean ra, thì tại vì mình nghĩ là trong một số trường hợp ấy thì mình sẽ cần một cái quần với vải dài dặn một chút để bảo vệ chân của mình. Tuy nhiên thì đúng là quần jean nó hơi thật bó và bất tiện trong thời tiết nắng nóng, cho nên mình nghĩ là mình chỉ cần đem 2 bộ đi mặc đồ để đi hít ngoài đường thôi. Và có thể mình kiếm một quần nào đó có chất liệu dày hơn nhưng không có bó sát giống như quần jean. Ngoài ra đợt đó thì mình cũng đem một số đồ trang điểm, nhưng mà cuối cùng mình cũng chẳng dùng bao nhiêu hết. Đi chơi với các bạn cũng thoải mái nên cũng không cần phải trang điểm lộn lộn quá lên. Tiếp theo là về chỗ, thì như mình nói các bạn là mình mục đích chủ định của mình sẽ dùng Couchsurfing đúng không, để tiết kiệm tiền. Tuy nhiên dùng Couchsurfing các bạn phải để ý ha. Thì trước khi đi mình đã mình đã để thông tin cái chuyến đi của mình lên Couchsurfing. Đồng thời thì đến nơi cũng bật chức năng hangout, có nghĩa là gặp những người đi du lịch ở đó để đi chơi tham quan thành phố chung với nhau ấy. Thì trong cái việc mình để thông tin chuyến đi của mình lên thì có một số người ở thành phố mình đang đi du lịch ấy đã nhắn tin cho mình và nói là họ welcome mình tới ở chỗ của họ và họ sẽ chỉ cho mình đi tham quan thành phố. Tuy nhiên khi nhận được những cái tin nhắn đó thì các bạn nên kiểm tra thật kỹ profile của những người đó và xem preference. Bởi vì ban đầu có thể là một lời đề nghị rất là dễ thương, tuy nhiên lúc sau đó nó sẽ trở thành một lời đề nghị khá là khiếm nhã. Cho nên mình luôn kiểm tra comments trước khi chấp nhận đề nghị ở nhà ai đó, hoặc nếu không thì nếu bạn cảm thấy không tin tưởng thì hãy nên thuê Airbnb de Jeunesse hoặc là hostel để ở, nó sẽ an toàn hơn, đặc biệt là khi các bạn đi du lịch một mình và là con gái nữa ha. Cũng là về vấn đề chỗ ở, thì trước khi bạn đến thành phố nào hãy kiểm tra thật kỹ những cái phòng hostel đó nó còn trống hay không. Tại vì đã có trường hợp là mình không tìm được Couchsurfing và mình đến thành phố đó và cũng không tìm được chỗ ở trong hostel luôn, mặc dù đó là một thành phố cỡ trung, không phải là thành phố lớn như là Barcelona hay Madrid. Nhưng mà có một số đợt thì rất là khó và không còn bất kỳ phòng nào trống cả. Cái thứ hai là về chuyện đi xe. Thì đi xe thì đương nhiên là mình sẽ dùng hitchhiking rồi, nhưng mà chắc chắn là không thể nào bạn có thể tìm được 100% cả. Thì có những lúc bạn sẽ chuyển qua dùng bus và dùng BlaBlaCar. Mình thấy là cái chuyện mà dùng xen kẽ giữa các phương pháp này đi nó chẳng sao cả, mặc dù bạn đặt ra mục đích của bạn là đi hitchhiking đúng không. Tuy nhiên là có những trường hợp bạn thấy cái nào nó thuận tiện hơn thì làm, chứ đừng có quá ép buộc bản thân quá sức của mình. Hoặc là có những cái bạn thấy nó quá nguy hiểm, những cái lúc trời tối rồi hay là sao đó thì có thể đặt bus hoặc là đặt BlaBlaCar để đi. Tuy nhiên đặt BlaBlaCar để đi hãy chú ý là người ta có thể hủy bất chợt giữa chừng mà mình không biết được. Tiếp theo mình sẽ nói về vấn đề ngôn ngữ. Đương nhiên ai cũng biết là đi du lịch sẽ tốt hơn khi bạn nói được tiếng nước đó rồi đúng không. Trong quá trình mình đi ở Tây Ban Nha thì mình không nói được tiếng Tây Ban Nha, và ở người ta ở đó thì cũng không nói tiếng Pháp hoặc cũng không nói tiếng Anh, cho nên khá là vất vả. Đặc biệt là trong quá trình đi nhờ xe, các bạn ngồi trên xe cũng không trò chuyện được với người ta. Các bạn bị lạc cũng khó mà đặt câu hỏi để người ta chỉ đường cho mình tìm lại cái chỗ mình cần đi. Nói chung là không có dễ dàng. Mình đã cố gắng học một số từ nhưng mà thời gian chuẩn bị không đủ để mà đủ giao tiếp bình thường. Cho nên nếu mà các bạn muốn đi thì hãy cố gắng chọn một đất nước mình có thể nói được tiếng nước đó, thì cái trải nghiệm của bạn nó sẽ trọn vẹn hơn rất là nhiều. Tiếp theo một cái tip là ở một số thành phố ấy, giống như là ở Madrid này hoặc là Barcelona, người ta sẽ có những cái free tour. Thì các bạn muốn tham gia chỉ cần lên mạng trang web của cái công ty đó, đăng ký bằng email của mình, và tới điểm hẹn thì các bạn có tham gia với họ. Người ta sẽ dẫn bạn đi tham quan một cái khu phố cố định ở trong thành phố đó, sẽ nói bạn một chút về lịch sử, về du lịch, chỉ cho bạn những nhà hàng, những chỗ bạn nên đi. Và ở cuối tour thì các bạn có thể để lại cho họ tiền tips bao nhiêu đó thì tùy theo bạn muốn, không có bắt buộc. Mình thấy cái free tour này nó rất là tốt, đặc biệt là đó nếu bạn đi một mình ấy thì nó là cơ hội cho các bạn kiếm thêm bạn trong quá trình đi free tour. Các bạn có thể kết bạn với những người bạn
đi du lịch một mình khác và sau đó tự lên kế hoạch đi chơi chung với nhau. Và đó là cũng là dịp giúp mình làm quen với một cô bạn người Croatia, và bây giờ tụi mình đã giữ liên lạc qua Instagram. Bạn đó còn khá là trẻ và đã đi du lịch Việt Nam rồi, tụi mình nói chuyện khá là vui với nhau, nói chung là có kỷ niệm rất là đẹp. Còn một cái nữa là đúng là đi hitchhiking một mình thì khá là nguy hiểm ấy. Trong quá trình mình đi mình nói chuyện với những người bạn đã chở mình thì người ta nói là tao thấy mày đi một mình đó cũng phải cẩn thận ha, tụi ta thì giúp mày thì bình thường không nói gì, nhưng mà lỡ mày gặp những người xấu thì sao. Ai cũng góp ý mình là nên đi ít nhất là 2 người, một nam với một nữ là tốt nhất, hoặc là nữ là mình đi thêm một người bạn nữ nữa. Thật ra điều đó mình đã biết trước khi đi rồi nhưng mà cũng không kiếm được ai cho nên là đi một mình thôi. Đó là những cái điều mình đã rút ra sau chuyến đi của mình. Về mặt kinh nghiệm, về mặt trải nghiệm bản thân thì thật ra mình phải thú nhận với các bạn là trước khi đi mình khá là sợ. Tại vì trước giờ mình chưa bao giờ đi du lịch một mình, lại càng không bao giờ đi hitchhiking nữa. Ôi bây giờ làm thế nào bây giờ? Nhưng mà tuy nhiên cái cách duy nhất để mình nghĩ là mình có thể vượt qua được cái nỗi sợ đó là xách ba lô lên và đi thôi. Thì cuối cùng là trong quá trình đi thật sự có rất là nhiều khó khăn. Tuy nhiên mỗi lần vượt qua những cái khó khăn nhỏ mình lại cảm thấy vẫn gặp những người tốt trong quá trình đi chơi ha. Thì bên cạnh những cái khó khăn đó mình lại có những cái trải nghiệm đẹp, và mình cảm thấy là mình cảm giác tự tin vào bản thân mình hơn ấy, cảm giác là mình có thể làm được nhiều thứ hơn. Tuy nhiên thì các bạn luôn luôn phải đề phòng những cái chuyện không may xảy ra để bảo đảm an toàn cho bản thân. Thì sau khi chuyến đi thì mình cảm thấy là mình trở nên càng thân thiện, dễ hòa đồng với mọi người hơn rất là nhiều. Có thể bắt chuyện với mọi người một cách thoải mái, nói chuyện bằng tiếng Anh, lại học thêm một số từ Tây Ban Nha, hiểu thêm về văn hóa. Cho nên là chuyến đi này nó thật sự là một trải nghiệm đáng nhớ đối với mình. Mùa hè đi rong ruổi bị cháy nắng, da dẻ xấu đi rất là nhiều. Bù lại thì mình phải có những trải nghiệm, không chắc là mình sẽ có được những trải nghiệm này lần thứ hai, cho nên nó rất là đặc biệt. Mình đã làm quen được một người bạn là nhiếp ảnh gia người Colombia ha, một bạn là người cameraman, là một người chuyên quay phim cho các chương trình truyền hình thực tế ở Mỹ ha, lại một cô bé người Croatia rất là năng động và nhiệt huyết. Nói chung là mỗi người bạn mình gặp lại thúc đẩy mình phát triển bản thân và học thêm những điều mới. Cho nên tổng quy lại mình cảm thấy cuộc đời mình khá là may mắn và chuyến đi của mình rất là may mắn. Mọi người mình nhớ có một câu nói là người ta nói mình có một ngôi sao. Theo cách nói của người Pháp thì mình nghĩ đó là kiểu mình là may mắn ấy. Tại vì étoile là peut-être mình nghĩ người ta nói vậy. Đây là cái này, như các bạn đã biết ở Barcelona thì có kiến trúc của một cái nhà kiến trúc sư rất là tiếng là Gaudí đúng không? Thì đây là một trong những cái postcard la ting ting ở đây mình rất là thích luôn ấy. Kiến trúc nó quá đẹp, quá màu sắc và quá là nghệ thuật. Các bạn tới thì nên tham quan cái này ha. Hey, hy vọng là cái video hôm nay sẽ giúp cho các bạn nếu các bạn có ý định đi hitchhiking, có thể là tạo động lực cho các bạn để đi. Những các bạn mà còn chần chừ hay sợ hãi thì hy vọng nó có thể cung cấp thêm cho các bạn thông tin để các bạn quyết định. Mình không nói là các bạn phải đi 100% ha, tùy theo cái cảm giác của mỗi người, tùy theo sở thích và động lực của mỗi người. Và cái chuyện hitchhiking này thì mình luôn luôn nói rằng nó là một trải nghiệm, tuy nhiên bên cạnh nó sẽ có những nguy hiểm và rủi ro. Các bạn hãy suy nghĩ cẩn thận trước khi đi và tìm hiểu thật nhiều thông tin trên Hitchwiki, trên Couchsurfing, trên những cái trang mạng về cách chuẩn bị, về lộ trình, và hãy tìm những cái nhóm hitchhiking, tham gia vào những group trên Facebook để đặt câu hỏi, chuẩn bị thật kỹ cho hành trình của mình và chờ đợi những gì đến sẽ đến ha. Chào các bạn, cảm ơn các bạn đã theo dõi.